Chào mừng cả nhà quay lại với kênh của Hà. Hôm nay, mình xin phép giới thiệu đến các bạn một bộ phim hài lãng mạn của Mỹ năm 1984, Đổ lỗi cho chim Rio. Phim kể về hai ông bố có cuộc hôn nhân bên bờ vực thẳm rủ nhau bay đến Brazil, ra bãi tắm tiên buôn bưởi, cùng hai cô con gái ruột. Với bản tính tào lao trời cho, hai ông bạn cứ thế lén lút đục vách sang nhà nhau ăn trộm đào tiên của bà vợ và hai cô con gái. Ông bố Matteo là cha của Nikki. Ông bố Victor là đồng nghiệp và cũng là bạn thân nhất của Matteo, người sắp ly hôn, là cha của Jennifer. Cuộc hôn nhân của Matteo cũng không hạnh phúc cho lắm. Hai anh bạn già quyết định đi nghỉ ở Rio de Janeiro, cùng với hai cô con gái của mình. Họ thuê một ngôi nhà nghỉ mát tuyệt đẹp, nơi có thể phóng tầm mắt ra toàn cảnh thành phố. Hai cô con gái ở chung một phòng. Hai con bé xoài non không tiếc lời ngợi khen hai ông bố của nhau. Tại bãi biển, hai ông bạn già mắt sáng như đèn ô tô, pha liên tục vào đầu của những cô nàng quái vật ba đầu xinh đẹp. Thì ra đây là bãi tắm tiên. Bố ơi! Tụi con ở đây nè! Hai cô gái mới lớn hồn nhiên buôn bưởi lao ra, giữa chốn đông người khiến hai người cha cực kỳ khó xử. Sau khi đưa con gái đi dự một lễ cưới tại địa phương, hai ông bạn già ghé vào quán rượu. Victor cặp kè ngay với một người phụ nữ đã ly hôn. Không tìm được cái lò hư hỏng lâu năm nào, Matteo quay về dự đám cưới, nơi anh tình cờ gặp Jennifer. Cả hai tham dự một bữa tiệc dưới nước rồi dạt vào một vịnh nhỏ hẻo lánh. Cô gái trẻ Jennifer ra sức mời mọc bố của bạn mình chơi trò đá lưỡi. Cảm thấy tội lỗi, ban đầu, anh cố gắng từ chối cô. Nhưng khi con chim lên tiếng thì lý trí biếng bay, cả hai lao vào nhau đốt lò nướng củ khoai khét lẹt trên cát. Sau đêm định mệnh, cô gái xoài non ăn quen bén mùi liên tục dụ dỗ Matteo nướng khoai cùng mình. Ông chú khổ sở tìm cách chối từ, nhưng rồi cuối cùng vẫn phải đầu hàng mà chiều theo mong muốn của cô con gái bạn thân. Jennifer táo bạo đến mức dám tán tỉnh Matteo ngay trước mặt cha cô. Đến đây, Hà tự hỏi những người đàn ông trung niên kia có gì mà những cô gái trẻ lại say mê, phải chăng những mối quan hệ yêu đương càng bị cấm cản thì lại càng cuốn hút người ta lao vào. Khi cha mình ra ngoài cùng bạn gái mới quen, Jennifer lại lao đến phòng ông chú Matteo để tâm tình tới sáng. Tâm là gì? Đó chính là tâm sự. Tình là gì? Tình có nghĩa là làm tiền. Như vậy nếu có ai rủ bạn ra công viên tâm tình, thì có nghĩa là ra đó để tâm sự và làm tiền đó mấy ba. Sáng sớm, cô quay về phòng cùng Nikki, và hỏi liệu rằng cô bạn có ghét bỏ khi biết mối quan hệ giữa mình và cha cô không. Nhưng cô bạn chỉ đáp gọn lỏn rằng người mà cô cần ghét chính là cha cô. Tình cảm u mê làm Jennifer mù quáng tin vào chiếc vòng cổ bùa phép mà một người phụ nữ ban tặng. Cô nghĩ rằng chỉ cần buộc nó vào cổ người mình yêu, thì sẽ giữ được trái tim của họ. Cô nàng nhanh chân đi tìm và quấn dây xích quanh cổ Matteo. Sau đó, cô thúc giục anh nói với cha cô về mối quan hệ của họ. Dù rất thích Jennifer, nhưng Matteo vẫn cho rằng chuyện tình cảm sai trái này vẫn nên sớm kết thúc. Không chấp nhận bỏ cuộc, cô quyết bắt ông chú Matteo chịu trách nhiệm vì đục mất 1.000 lượng vàng của cô. Đâu có dễ vậy cưng. Ăn vụng rồi muốn chùi mép hả? Cô thỏ thẻ với cha mình rằng cô đang thậm thụt với một người đàn ông có vợ. Cha hỏi mãi mà con gái vẫn không tiết lộ danh tính của tình nhân. Ông tức giận rủ anh bạn nối khố cùng mình đi tìm cho ra kẻ trộm vàng nhà ông. Victor lén đọc nhật ký của con gái và phát hiện ra tình nhân của con gái ông đã 43 tuổi và có đôi mắt xanh. Dưới sự chỉ điểm của Nikki, hai ông bạn già lao đến câu lạc bộ, nơi có đối tượng nghi ngờ để tẩn cho anh ta một trận, trước khi phát hiện ra anh này có mắt màu nâu. Không muốn ông bạn già biết chuyện bậy bạ mà mình đã gây ra, Matteo ngoài mặt giả vờ giúp bạn, trong khi cố khuyên nhủ Jennifer hẹn hò với một cậu bé 19 tuổi. Mãi lo hú hí và xử lý vụ lùm xùm xung quanh chuyện tình yêu tình báo với con bé xoài non Jennifer, Matteo quên mất nhà mình cũng đang có một hũ mắm treo đầu giàn. Không lo cẩn thận thì thành mắm thúi lúc nào không hay. Ông bắt đầu quan tâm hỏi han con gái. Trong buổi tối, Jennifer cố gắng tiết lộ tên bạn trai của mình cho cha cô. Sau khi suy luận lung tung một người đàn ông vô tội khác lại sắp lên thớt. Không muốn ai phải chịu khổ thay mình, Matteo thú nhận anh chính là người đàn ông mà Victor đang tìm. Để cứu vãn tình thế, Nikki gọi điện nhờ mẹ đến cứu cha mình. Khi hai ông bạn già sắp sửa lao vào choảng nhau, thì bà vợ Matteo đến và lật luôn bài ngửa. Hóa ra, Victor cũng lén lút qua lại với bà để ăn trộm trái cây. Không chỉ là hai quả đào tiên mà là hai quả dưa hấu siêu to khổng lồ. Jennifer bị ngộ độc vì uống thuốc tránh thai quá liều, nhưng vẫn sống sót và sự việc đã đưa tất cả những người bạn đến gần nhau hơn. Dù vậy, những người đàn ông liên tục phản đối về hành vi sai trái của nhau. Hai vợ chồng Matteo quyết định giải quyết các vấn đề trong hôn nhân của họ. Jennifer bắt đầu hẹn hò với một nam y tá trẻ mà cô gặp khi đang hồi sức trong bệnh viện, và Matteo cảm ơn con gái Nikki vì cô ấy là người duy nhất không có hành vi sai trái.
Đây là một bộ phim mà giới chuyên môn đánh giá khá là tồi tệ với sự góp mặt toàn các ngôi sao nổi tiếng như Demi Moore, Michael Caine. Thông điệp của phim lên án lối sống sai lầm của những người đàn ông đốt lò bừa bãi, rồi đổ lỗi cho chú chim non nho nhỏ. Đến đây Hà mới thật sự hiểu vì sao bộ phim lại có tựa đề buồn cười đến vậy. Cái gì mà đổ lỗi cho chim Rio? Phải gọi là lỗi tại con chim mới đúng. Đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Mình sẽ cố gắng làm những sản phẩm hay và chất lượng hơn nha. Cảm ơn cả nhà đã xem phim và mến chào tạm biệt.